không sao ai mà khăn nghênh cơn ly ủa cha ái mắt nóng tè mưa hình đó cuộn trời nóng tố mặt ai chưa làm lời ai du cách nóng chắc buồn là tăng khốt cầu tam trống nọng tiếng mía ai cả khay bánh sông hầu bộ bạn cần thơ lấy cho ai em hầu bên phố bên mía ngồi bên mía ai mưa đi trắng chân lại ai ngủ chùa con đi bao mi phở xưa ngọt nhà biểu lòng nòng bắn bước tay hâu pha cơ hề ai mặt nòng sắc ta bên bao mì chớ mò đã chưa con nóng chi hát âu ai ai mì nóng hát yêu nòng nhà bông mùa chờ tắm khót cầu tam trống nọng tên mía ai cả khay bánh sông hao bao bạc cần nơ mơ ni kim lâu hao bì nôn na muôn lấy cho ai em hao bên phố bên mía ngọn hương bên mía ai mưa đi chẳng chăn lại ai mua chùa con đi bao mi phở xưa ngon nhà biểu lòng ta đã hơi lòng trên trời hạt cốt heo nông nhà lấy phụ xưa nó ai mặc nòng bán bước tay hâu pha cơ hề ai mặc nòng sáng ta bên bao mì chớ mò nón hắc liêu ngọn nhà bông mưa trời nồng hắc bên mía ai mưa đi chẳng chăn lại ai ngủ chùa cốt đi bao mi phở xưa ngon nhà biểu lòng ta đã hờ lòng trên trời hạt cốt yêu nồng nhà lễ phụ xưa nồng ai mặc nồng bát hao pha cơ hề ai mặc nòng sáng ta bên bao mì chớ mò đã chốt nóng chi hát âu ai ai mì lớn hắc liêu ngọn nhà con mùa trời mì ánh hắc liêu ngọn nhà chu mưa dệt hay dệt na bao bàng khừng pu súng há no bay liệp huế son pa chùa côn lũ mi tay hướng muôn hình làng khẩy nô nhắn chỉ bay lắc hang tay hơn coi du nở hào khăn ai em lu nơ nọng nhìn ơi phăng quam ai em
còi trôi còi hắc âu cắn. Ta bên muôn thanh hương nông ta lũ lầy lông cả khay nay chi bên bó mơ hưởng sau liêu lo phù khắp muôn phú xe mưa ni muôn hư lù xếp bao mà chờ là một hương coi dù khó khăn nỡ ai em con lù mà già với ca khúc lời tỏ tình dễ thương. Trước toàn thể hội trường chúng ta cùng lắng nghe tình khúc này. Hơi về đâu em như ngàn ánh sao vương lên trong màn đêm lòng anh ngày xinh. Bên em lòng lướt cây, trao sắc trao lòng anh, đam mê cầu thành, tình yêu hơn nhau đi, và yêu nhau mãi nhé em. Để bài hát bên nhau, tôi say như xưa không đẹp tình. Tình không như đêm nay, và trao nhau tình đắm say. Này em yêu ơi, tình anh ngàn lời muốn nói, rằng anh yêu em đều. Gia đình nhà gái chúng tôi đỡ lời cho cô dâu và chúng tôi
Chính vì rất thành cảm ơn sự diện của tất cả quý vị đã cùng nhau trở về đây. Chúng ta không quản ngày đường xa xa xôi, bất chấp thời gian và mong của mình để cùng nhau hội tụ về đây. Thóc sự lời mời của họ gia đình nhà gái chúng tôi đến để chúc mừng cho niềm hoan niềm hạnh phúc của cô dâu Hồng Bích, sánh viên cùng chúng thể có toàn trọng hôn trường cưới ngày hôm nay. Và để đầu tiên thay mặt cho những người tổ chức chương trình sự kiện đỡ đẩy cho họ gia đình nhà gái chúng tôi, xin được gửi tới toàn thể quý vị lời kính chúc sức khỏe và lời chào mừng trân trọng nhất. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị, trong hơn trường cưới ngày nay trân trọng và thân mến. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, nói đến tình yêu, vâng, yêu nhau thì chẳng quản xa gần, cầu tây không vịn thì cũng lần mà sang, yêu nhau thì chẳng quản lầm than, mấy sông cũng lội mấy đèo cũng qua, yêu nhau thì chẳng ngại đường xa, đá vàng cố quyết phòng ba cũng liều. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, nói đến tình yêu của đôi bạn trẻ thì luôn tuyệt vời và lãng mạn phải không nào. Và trước khi tìm hiểu nhau, cô dâu và chú rể đã từng nói với cô dâu rằng, vâng, em còn son thì anh cũng còn son, tức gì ta được làm con một nhà. Và cô dâu cũng đã trả lời với chú rể chúng ta rằng, anh về thì thưa với mẹ cha, mang chầu cao tới em là của anh. Và từ đó sợi tơ hồng đã siết chặt hai con tim, tình yêu đôi bạn trẻ thì đã trước sau một nhà. Và đó cũng là lý do toàn thể quý vị có mặt tại nơi đây đến để chúc mừng cho niềm hân hoan niềm hạnh phúc của cô dâu Hồng Bích, sánh viên cùng chú rể có toàn trọng hôn trường cưới ngày hôm nay. Và tình yêu của họ cuối cùng điều gì đến rồi cũng đã đến. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, hoa đã đến thì hoa phải nở, và lúa đã đến thì lúa phải trổ bông, mà đò đây thì đò phải sang sông, đến duyên em thì em phải lấy chồng. Và ngày lúc này đây chúng ta không phải quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, chúng ta bước về cổng hôn trường cưới của họ gia đình nhà gái chúng tôi để chứng kiến sự diễn ra mắt của hai nhân vật chính rằng người nhất tuyệt vời nhất trong hôn trường cưới ngày nay. Và đừng quên những trang vào tay để chào đón sự diễn của cô dâu Hồng Bích và chú rể Tuấn Toàn. Xin mời yêu của và ngay xuống này đây tôi để quý vị và đôi đồng rằng người nhất tuyệt vời nhất quý vị có thể quý vị chúng ta hãy dành một trang vào tay tôi được nhận để chào đón đôi đứa của chúng ta đi đâu. Vâng, xin cảm ơn đời quý vị rất là nhiều. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị, trong hôn trường cưới ngày hôm nay trân trọng và thân mến. Vâng, nước biển mênh mông thì không đong đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng thì không phủ kín công cha, và tân tảo sớm hôm thì mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm thân gầy cha che chở đời con. Đối với trẻ chúng ta có được ngày hôm nay là nhờ công sinh thành dẫm dục vô bờ bến từ khi sinh ra cho đến tuổi trưởng thành, và đám cưới của họ ngày hôm nay đã chứng minh cho tình yêu của họ. Và để tiếp nối chương trình sau đây, chúng tôi xin được trân trọng kính mời những bậc song thân phụ mẫu của hai bên gia đình ạ. Về phía họ gia đình nhà gái chúng tôi xin được trân trọng kính mời đó là mẹ Lò Thị Mai và vùng đại diện gia đình nhà gái chúng ta hãy cùng nhau trở về sân khấu ngày hôm nay để được ra mắt với toàn thể quý vị. Xin được trân trọng kính mời anh một tràng vào tay để chào đón sự diện của họ gia đình nhà gái chúng ta đi nào quý vị. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, và kết nối tình thông ra giữa họ gia đình nhà gái chúng tôi đó chính là sự diện của họ gia đình nhà trai. Chúng tôi xin được trân trọng kính mời ông Lò Văn Đại và bà mẹ Lò Thị Dung cũng được trở về sân khấu ngày hôm nay để được ra mắt với toàn thể quý vị trong hân trường cưới ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời. Lúc này đây trên sân khấu tình yêu của đôi bạn trẻ ngày hôm nay, sự diện của hai bên gia đình, sự diện của họ gia đình nhà gái chúng tôi cũng như họ gia đình nhà trai, hai nhân vật chính dạng người nhất tuyệt vời nhất của dâu chú rể chúng ta đã có mặt tại sân khấu ngày hôm nay để được ra mắt và toàn thể quý vị. Và để tỏ lòng cảm ơn tới toàn thể quý vị, sau đây xin được trân trọng kính mời đại diện hai bên gia đình cùng cô dâu của chú rể chúng ta hãy xin cúi chào một cái cúi chào thật sâu để chào toàn thể quý vị thân thương trong hôn trường cưới ngày hôm nay. Xin mời một tràng pháo tay để chúc mừng đi nào quý vị. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, trong hôn trường cưới ngày nay trân trọng và kính mến, và ngày lúc này đây không phải quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, giờ vàng phút ngọc dây kim cương đã điểm, giờ lành đã tới. Thay mặt cho ban tổ chức họ gia đình nhà gái chúng tôi xin đòi đình dương, xin được phép tuyên bố buổi mừng lễ thật vô quy của cô dâu Hồng Bích sánh duyên cùng chú rể Tuấn Toàn xin phép được bắt đầu. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị, trong hôn trường cưới ngày hôm nay trân trọng và thân mến. Vâng, một lần nữa thay lời muốn nói cho họ gia đình nhà gái chúng tôi cũng như họ gia đình nhà trai đã lời cho cô dâu và chú rể trong hôn trường cưới ngày hôm nay, một lần nữa chúng tôi xin được chân thành cảm ơn sự diện của các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác, các bạn trẻ nam nữ tình nhân chúng ta đã dành thời gian và ngọc của mình để cùng nhau hồi tụ về đây với sự lời mời của họ gia đình nhà gái chúng tôi đến để chúc mừng cho niềm hân hoan niềm hạnh phúc của cô dâu và chú rể chúng ta trong hôn trường cưới ngày hôm nay ạ.
Chúng tôi xin được chân thành cảm ơn sự diện của tất cả quý vị rất là nhiều. Và một lần nữa xin được chúc toàn thể quý vị trong huân chương cưới ngày hôm nay sẽ thật vui tươi và ngon miệng. Xin chân thành cảm ơn. Chú thể chúng ta hãy bước lên ghế trước một bước để chúng ta làm nghi thức trao nhẫn. Xin được trân trọng kính mời. Ban đầu cuộc sống anh khác xưa nhiều lắm, cho anh cảm nhận tình yêu lớn lên đổi thay từng ngày. Anh biết quý trọng từng giây phút khi có em bên cạnh. Tìm được em là điều vô giá nhất trong anh hàng mong. Ở bên em bao muôn phiền lo lắng trong anh tan biến hết, chỉ có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Nhận lấy đinh hôn của anh thật lòng, vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cưới sẽ minh chứng tình yêu anh dành cho em. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh, cho anh cuộc sống mới đầy ấp tiếng cười rộn vàng, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp trong đời ai. Dẫu vui buồn gian khó hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng ngày, hãy làm vợ anh yêu anh đến hết cuộc đời. Anh sẽ và đời này mình sẽ mãi che chở cho em, mình sẽ bên nhau không xa rời và mình cùng nguyện ước bên nhau mãi thôi. Cô sâu trong anh duy nhất trong ai, xin em hãy làm vợ anh em nhé. Trong cuộc hôn từ sâu rất lâu sẽ nắm tay nhau đến mãi mãi. Ở bên em bao muôn phiền lo lắng trong anh tan biến hết, chỉ có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Nhận lấy đinh hôn của anh thật lòng, vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cưới sẽ minh chứng tình yêu anh dành cho em. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh, cho anh cuộc sống mới đầy ấp tiếng cười rộn vàng, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp trong đời ai. Dẫu vui buồn gian khó hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng ngày, hãy làm vợ anh yêu anh đến hết cuộc đời. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh ha, và cho anh cuộc sống mới tiếng cười rộn vàng, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh, dẫu vui buồn gian khó hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng ngày, hãy làm vợ anh gian khó, ta đã có nhau rồi, hãy làm vợ anh em nhé, người yêu.